Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Điện tử ID Nam. Thì ở video này mình hướng dẫn cho các bạn làm một mạch cảnh báo từ xa thông qua SIM và cảnh báo qua điện thoại di động. Thì với mạch này có ứng dụng trong thực tế rất là cao. Ví dụ chúng ta có thể làm cho hệ thống báo cháy từ xa, hay là báo động lũ lụt từ xa, hay là cảnh báo chống trộm từ xa đều có thể làm được. Và chúng ta cũng có thể là gắn cho xe máy hay nó để cảnh báo nếu mà nó có cái tín hiệu mà báo động từ xa được. Thì ngoài ra các bạn cũng có thể sử dụng mạch này để trong học tập và nghiên cứu phát triển thêm những cái ứng dụng khác theo cái nhu cầu của các bạn. Thì mạch này sử dụng đến vi điều khiển PIC 16F877A, còn chip rất là thông dụng, và cái module SIM 800L. Module SIM này cũng khá là rẻ tiền và cũng thông dụng, chúng ta có thể mua về và gắn vào để làm được. Và mạch sử dụng đến nguồn điện 12V hoặc là 6V hoặc là 9V đều có thể hoạt động được. Với cái mạch này thì mình có hướng dẫn chi tiết cho các bạn để các bạn có thể làm được và đồng thời phát triển nó lên. Thì với tất cả những gì bạn cần, bạn có thể truy cập vào đường link ở bên dưới phần mô tả video, bao gồm sơ đồ nguyên lý, sơ đồ về mạch in và code của cái mạch này mình cũng để hết ở dưới phần mô tả video để các bạn có thể tải về. Thì với code của mạch này sử dụng đến CCS PIC để lập trình, còn mạch in thì mình vẽ trên Bluetooth 8.6P2. và cái mạch này cũng có thể mô phỏng được, tuy nhiên là nó mô phỏng cái dữ liệu truyền ra thôi chứ chưa mô phỏng được cái module SIM nha các bạn. Rồi ngoài ra còn có điều gì thắc mắc thì bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới video này, và nếu các bạn thấy video này hữu ích các bạn nhớ nhấn like cho mình nhé. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Bây giờ chúng ta tiến hành lắp linh kiện cho mạch này theo sơ đồ bố trí linh kiện ở đây. Thì các bạn có thể xem cái sơ đồ bố trí linh kiện này ở trên trang web của mình có để ở dưới phần mô tả video. Các bạn sẽ thấy cái sơ đồ bố trí linh kiện này và cái danh sách linh kiện để mua cho bộ này thì mình cũng có để ở phần mô tả video. Hoặc là các bạn có thể ủng hộ đặt hàng trên web của mình một bộ như thế này. Thì với bộ này mình đã làm sẵn chương trình cho con vi điều khiển để các bạn có thể gắn vào là chạy luôn được. Thì link mua sản phẩm này mình có để ở phần mô tả video luôn nhé. Nếu mà bạn không có nhìn thấy được thì các bạn nhấn cái nút mũi tên đi xuống để bạn nhìn thấy, hoặc là các bạn có thể để lại bình luận thì mình sẽ trả lời cho các bạn. Đó, thì mạch của chúng ta gồm có những linh kiện đơn giản như này thôi. Còn cái mạch in này thì các bạn có thể tải cái file mà mình để ở phần mô tả luôn để các bạn có thể làm được. Đó, file mạch in. Rồi chúng ta dựa vào sơ đồ bố trí linh kiện mà chúng ta gắn thôi. Thì ở đây chúng ta gắn các con điện trở trước. Con điện trở 10 kg. Điện trở 10 kg là Norden Cam. Thì nhiều bạn cũng chưa nắm được cái này thì các bạn có thể lên tra cái bảng màu của điện trở để đọc và gắn theo. Hoặc là các bạn có thể làm theo video này thì mình có hướng dẫn cho các cái màu sắc của điện trở để các bạn gắn luôn. Đó, chúng ta chỉ cần gắn đúng các cái vị trí của nó như vậy. Còn con điện trở này thì có khác một chút, nó là con nâu đen đỏ, tức là 1 kg. Còn 1 kg này được gắn vào vị trí này. Rồi chúng ta bẻ các cái chân nó qua lại để nó không có bị rơi ra. Đây có gắn nhầm một con rồi, chúng ta gắn ở đây. Tiếp theo là chúng ta gắn tụ 22pi. Đây là con tụ 22pi, nó ghi số 22 thì chúng ta gắn vào hai đầu của hai đầu này. Đây, các bạn nhớ là gắn đúng tụ 22pi vào. Nếu mà các bạn gắn con 104 này vào đây thì nó sẽ không thể nào chạy được. Rồi tiếp theo là mình gắn con thạch anh. Con thạch anh này là 12B. Thì các bạn gắn vào vị trí này. Rồi tiếp theo là mình gắn con tụ 104 100A.
Tiếp theo là mình gắn con tụ 100mm. Đây, tụ này là tụ 100mm thì nó ghi là 100 UF 16V, và chúng ta thấy đây là có dấu trừ, tức là chân âm của nó hoặc là chân ngắn. Đối với tụ mới thì chúng ta gắn vào chân vuông ở bên dưới này và mình có đánh dấu trừ ở đây. Đối với tụ thì chúng ta cần phải gắn đúng chiều. Đó, các bạn gắn như thế này. Tiếp theo là mình gắn con diode 1N4007. Trên thân nó có ghi 1N4007, ở đầu cái có vạch trắng này là cathode, thì chúng ta cần phải gắn đúng chiều. Chúng ta xoay cái chiều cathode về phía con dấu gạch này. Tiếp theo là mình gắn con led, thì ở đây con led này là màu đỏ, cái chân ngắn của nó là cathode, nó giống như diode vậy đó. Hai cái loại này là cùng một, thì led chính là con diode phát quang. Thì chúng ta đưa vào cái chân bên dưới này, mình có để hình vuông là chân âm, chân cathode. Rồi, tiếp theo là mình gắn nút nhấn, thì ở đây cái nút nhấn hai chân này thì cũng khá là dễ gắn thôi, thì mà nó không cần phân biệt chiều gì cả, chúng ta cứ gắn vào là được. Rồi, tiếp theo mình gắn con 7805. Thì chúng ta xoay cái con 7805 ra, có cái phần vạch này. Đây các bạn để ý có cái phần vạch, hoặc là các bạn có thể xem trên phiên bản 3D của mình có để cái file á, thì các bạn sẽ thấy nó xoay cái phần vạch này ra ngoài là như vậy. Rồi, xong thì khi mà chúng ta gắn đủ rồi thì gắn tiếp một cái nữa là cái thanh này để cắm vào đây, và chúng ta có thể nạp chương trình cho X trực tiếp mà không cần phải tháo ra. Thì mình kẹp hai cái chân này lại cho nó khỏi rơi ra ngoài, chú ý là không có chạm nhau. Rồi, tiếp theo là mình gắn cái đế cho con IC này. Đây là đế 40 chân, thì chúng ta có thể gắn luôn con chip này lên. Thì đối với những con chip mà bên mình bán thì bên mình đã nạp sẵn chương trình cho các bạn rồi, để các bạn có thể không cần phải nạp chương trình nữa mà vẫn hoạt động đúng theo những cái mô tả, hay là trên video này có cái phần test của video này nó cũng hoạt động đúng theo như vậy nhé. Đây, chúng ta xoay chiều đúng chiều về, xoay cái chiều khuyết này quay về phía cái hình khuyết ở đây. Các bạn nhớ gắn đúng cái chiều như vậy, nếu không là rất là dễ bị hỏng chip. Một con chip này cũng khá là mắc tiền, nếu mà chúng ta gắn sai thì có thể làm hỏng con chip này, nên các bạn chú ý cái chiều của con dây điều khiển cũng như chiều của cái đế. Rồi, tiếp theo là mình gắn cái module nguồn. Đây, cái này là module nguồn là M2596. Module nguồn này thì nó giảm điện áp từ 12V xuống còn cái điện áp mà chúng ta điều chỉnh được là thông qua cái biến trở này, thì chúng ta có thể chuyển xuống còn khoảng 1,2V cho đến là điện áp cấp vào, tức là 2V. Thì cái mạch này mình làm nhiệm vụ nó là chuyển thành điện 4V. Thì tại sao chúng ta sử dụng 4V? Thì tại vì cái module tiếp theo chúng ta cần gắn đó là cái module sim này, thì nó sử dụng nguồn 4V thôi. Nếu mà cấp điện lớn hơn 4V cho cái mạch này thì cái con này nó sẽ bị hỏng nha. Nên các bạn chú ý là cần phải
chỉnh cái áp của nó xuống 4V trước. Đây chúng ta gắn chiều như thế này thì các bạn nhìn thấy ở trên cái sơ đồ ở đây có một cái hình vuông, thì đây chính là cái IC, thì chiều gắn là như vậy. Đây chúng ta sử dụng chân dư của chân của linh kiện để chúng ta gắn làm chân cho nó. Tiếp theo mình gắn hai cái terminal, thì cái terminal bên này để chúng ta cấp nguồn, còn cái terminal bên này để chúng ta cấp tín hiệu điều khiển vào. Thì ví dụ như là chúng ta nối hai chân này lại với nhau thì nó là tín hiệu đó sẽ kích hoạt cho chế độ báo động của chúng ta, chế độ mà chúng ta có thể báo động, báo lũ, báo trộm. Rồi xong, cuối cùng là mình gắn cái module sim này vào, sim 800L. Đây thì module sim này nó có đầy đủ các tính năng của một cái điện thoại. Đấy, tuy nhiên là nó khá đơn giản, nó bao gồm có cấp vào, nó có các cái ngõ vào về mic này, điều khiển, chuông báo, còi, có đầy đủ hết. Thì chúng ta bẻ cái này ra, mình để úp xuống. Thì theo như cái sơ đồ của chúng ta thì mình gắn như thế này mới đúng này. Một cái module như thế này nó có kèm theo các cái hàng rào, thì chúng ta sử dụng các cái hàng rào này luôn. Đây, các cái thanh pin ta bẻ ra và mình gắn vào. Đây, sim 800L. Rồi, như vậy là mình đã vừa gắn xong đầy đủ linh kiện cho cái mạch cảnh báo này rồi. Đây, mạch cảnh báo từ xa thông qua sim điện thoại hay sim điện thoại di động. Bây giờ chúng ta tiến hành hàn linh kiện cho mạch này. Thì chúng ta cần chuẩn bị một cây mỏ hàn. Đây, chúng ta cần chuẩn bị một cái cây mỏ hàn như thế này. Và tiếp theo là chì hàn. Thì khi mà hàn đủ nhiệt độ rồi, chúng ta kiểm tra khả năng suy trì của nó. Đây, nó có ăn trì không? Là cái mỏ hàn này ăn trì rồi thì chúng ta tiến hành hàn. Thì mình cũng đã có hướng dẫn khá nhiều. Chúng ta để tiếp xúc giữa chân linh kiện, mạch in và chì hàn, mũi hàn tiếp xúc với nhau. Thì các bạn có thể nhìn cách mình làm ở đây và làm một vài lần thì sẽ quen. Đó, làm thế nào để cắt cái mũi hàn nó ăn như thế này xuống thì tốt, là đảm bảo cái mũi hàn đã ăn. Còn nếu mà mũi hàn bị hở thì cái mạch có thể không chạy được. Còn nếu mà mũi hàn bị dính nữa thì cũng không chạy được. Do đó cái việc các bạn chọn các cái loại chì hàn cho nó phù hợp.
Rồi, như vậy là mình đã hàn xong. Thì ở đây có những chân linh kiện không dùng tới thì các bạn có thể, tức là những cái chân này không có hàn đi đâu cả thì các bạn có thể không hàn cũng được, hoặc là chúng ta hàn cũng được. Thì ở đây mình không hàn luôn, tại vì nó không ảnh hưởng gì đến cái hoạt động của mạch cả. Rồi thì có một cái nữa là ở cái trên này chúng ta cũng phải hàn nữa này. Đây, thân này không dùng tới nhưng mà chúng ta cũng hàn để nó giữ lại cho không bị rơi ra. Còn đây là cái anten thì mình hàn vào luôn, hàn vào cái chân nét của nó nhé. Các bạn hàn vào chân nét của nó. Lại chúng ta hàn như vậy thì cái anten này có thể thu sóng được. Hàn luôn bốn cái chân này của con module giảm áp. Rồi, như vậy là mình đã hàn xong linh kiện cho mạch này rồi. Rồi thì tiếp theo chúng ta tiến hành test mạch này. Để trước khi chúng ta test được mạch này thì mình cần phải bắt buộc phải nạp chương trình rồi. Cái thứ hai nữa thì chúng ta phải chỉnh nguồn 4V trước. Thì các bạn có thể chỉnh cái nguồn 4V của cái này trước rồi gắn vào mạch, hoặc là các bạn cắt đường mạch này đi. Bây giờ mình phải cắt cái đường mạch này đi. Khi gắn mạch rồi thì chúng ta phải cắt đường mạch này đi. Đó, để chúng ta đo cái nguồn 4V trước rồi chúng ta mới cấp vào đây được. Vì nếu không làm như vậy thì nó có thể làm hỏng con IC của cái sim này, cái module sim này. Đó, chúng ta cần phải chỉnh nguồn trước nha các bạn. Rồi ở đây mình cấp nguồn là 12V. Thì với mạch này chúng ta có thể cấp nguồn từ 7,5 đến 12V đều được, thậm chí là có thể cao hơn. Tuy nhiên là để ổn định nhất thì chúng ta cấp vào là 12V thôi. Rồi mình sử dụng đến cái cục adapter này. Đó, cục adapter nửa ampere, 12V nửa ampere. Đây chúng ta đo volt DC. Đó là 12V. Đó thì dùng đồng hồ này nó có dấu âm, có nghĩa là chân này là chân âm, còn không có dấu có nghĩa là đúng rồi, chân màu đỏ này đây là chân dương. Thì gắn lên mạch này như thế nào? Chúng ta gắn cái đầu vào ở đây, đầu vào nguồn ở đây, thì chân dương ở đây qua con diode. Đó, chúng ta gắn như vậy. Thì sau khi qua diode, điện áp nó sẽ giảm xuống, còn điện áp sẽ mất đi là 0,5 đến 0,7 A. Do đó chúng ta đo ở cái Vin. Đây, đo ở Vin sau khi qua diode này là còn lại 12.8, 2.7, tức là mất 0,7V, 0,6, mất 0,6V. Đúng rồi, mất 0,7V này. Rồi chúng ta đo ngõ ra. Đo ở Vout là 10V. Đó thì khi mà ở ngõ ra 10V, chúng ta tiến hành là sử dụng đến cái từ vít này, chúng ta chỉnh cái biên trở này ngược chiều kim đồng hồ cho tới khi mà nó giảm xuống còn 4V thôi. Đó, nó từ 3V, 7, 4V. Cả 3V8 là được. Xong thì bây giờ mình rút điện ra.
Rồi chúng ta tắt đồng hồ đi. Rồi sau đó mình hàn cái điểm này lại. Thì như vậy thì module có thể hoạt động được rồi. Bây giờ mình cắm điện thử nha. Đó, các bạn thấy là cái đèn của cái module sim này đã bắt đầu chớp, và nó chớp nhanh. Chớp chậm thì như thế nào, nó chậm hơn một nửa cái này. Thì như vậy là cái module này mình đã cấp đúng nguồn cho nó và nó đã hoạt động được rồi. Và giờ chúng ta muốn test nó thì chúng ta cần phải có một cái điện thoại ở đây và một cái sim nữa, để mình lấy một cái điện thoại, một cái sim và test cho các bạn nhé. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành test mạch này nhé. Thì để test mạch này chúng ta cần có một cái nguồn cấp vào đây. Thì mình sử dụng đến nguồn 12V. Các bạn có thể sử dụng nguồn ắc quy hoặc là từ pin năng lượng mặt trời chúng ta sạc, và chúng ta đưa vào đây là nguồn 12V. Còn ở đây là chúng ta sử dụng cái nút nhấn này để mô phỏng là cái thiết bị của chúng ta. Ví dụ như là hệ thống báo cháy thì nó đóng lại, thì vi điều khiển sẽ nhận tín hiệu đóng của cái tiếp điểm ở đây để báo cho chúng ta. Đối với cái mạch hệ thống báo lù của mình thì nó có sử dụng một cái tiếp điểm, thì các bạn đấu tiếp điểm nó vào đây. Đó, khi các bạn đấu tiếp điểm thì nếu mà chúng ta dùng chung nguồn thì chúng ta đấu cái chân mát chung với nhau. Thì ở bên dưới này là chân mát này, ở đây chân mát chung với nhau, còn đây là chân dương. Thì khi mà chúng ta kích là nối chân tín hiệu và chân mát lại với nhau thì nó báo tín hiệu cho chúng ta. Còn cái thứ ba nữa thì chúng ta cần gắn sim vào đây. Chúng ta sử dụng mini sim nha, nhưng mà do mình không có cái mini sim hay là cái áo của nó thì chúng ta sử dụng đến cái micro sim. Đây là cái micro sim. Thì cái micro sim này chúng ta gắn về phía có 6 cái lỗ này, thì mỗi cái lỗ là một tiếp điểm đồng. Thì chúng ta gắn về phía đó, chúng ta để như thế này, để khi mà đẩy vào thì nó che hết 6 cái lỗ này là được. Đó, chúng ta gắn vào như thế này, gắn vào vị trí mà khi đẩy vào để có thể che hết 6 cái lỗ. Như vậy là được. Đó là khi chúng ta gắn mini sim. Còn nếu chúng ta, và các bạn nhớ là cái phần khuyết nó sẽ đi ra ngoài nha. Đây có một cái phần khuyết ở góc này đi ra ngoài là được. Đây nó có cái hình dạng sim này, bạn nhớ gắn đúng cái vị trí sim. Thì khi mà sim đã nhận được tín hiệu mạng thì cái đèn này sẽ thay đổi tín hiệu chớp. Bây giờ chúng ta cắm nguồn vào thì mình sử dụng đây là cái cục nguồn giống như đã nói, đó là 12V. Để chúng ta cắm điện vào. Rồi thì khi cắm điện vào, cái chương trình của mình nó sáng con led này. Đó, thì con led này báo sáng. Và con led bên này nó chớp. Đây mình sẽ tắt nguồn đi, cắm lại cho bạn xem nha. Đó, tắt nguồn nó tắt đèn led. Còn cắm nguồn thì con led này sáng, còn con led này chớp nhanh. Đó, tín hiệu chớp, các bạn thấy nó chớp nhanh này. Đó, 1 giây nó chớp lần. Còn khi mà nó đã bắt được sóng của nhà mạng thì nó chớp 2 giây một lần. Đó là chúng ta biết được là chúng ta đã gắn sim đúng, thì nó khởi động lên là như vậy và nó chớp chậm lại. Rồi, còn cái con led này nó bắt đầu chớp nhanh. Đó, thì khi con led này chớp có nghĩa là hệ thống đã khởi động xong và sẵn sàng báo động nếu có tín hiệu báo động. Rồi thì khi mà có tín hiệu báo động thì mình lấy cái nút nhấn này. Thì giả sử như là đối với mạch báo lũ thì có tín hiệu lũ thì nó kích vào cái này. Thay vì là chúng ta cái mạch báo lũ chúng ta lần trước làm là nó chỉ có thể báo còi và có thể nối dây dài, thì bây giờ mạch báo lũ sẽ kích vào cái mạch này và sau đó cái mạch này nó sẽ tự động gọi điện về chúng ta.
thì khi mà có tín hiệu cái đèn này nó không chớp nữa mà nó sáng luôn và bắt đầu tiến hành gọi điện cho chúng ta. Đây thì số điện thoại của người gọi tới là mình đã cài sẵn ở trong này. Đó, sau khoảng 10 giây số điện thoại gọi tới thì nó ngưng không gọi nữa và chuyển sang là gửi tin nhắn. Rồi thì nó gửi cho mình một cái tin nhắn ở đây. Đó, hệ thống cảnh báo lũ lụt từ xa, có cảnh báo. Thì các bạn có thể thay đổi cái nội dung của cái chữ này. Ví dụ như chúng ta là hệ thống báo trộm từ xa thì khi mà có trộm đi qua cửa thì nó đóng cái tiếp điểm này và nó kích hoạt gửi tin nhắn về chúng ta hoặc là gọi về cho chúng ta, và sau đó nó thay đổi cái nội dung này. Ví dụ như là phòng mấy hay là cái nhà của bạn đó, thì căn nhà nào gọi và báo cho chúng ta thì chúng ta đều có thể nhìn thấy được ở đây. Đó, thì sau khi mà tín hiệu không còn kích hoạt nữa thì nó không gọi điện cho chúng ta nữa. Còn nếu mà tín hiệu vẫn tiếp tục bị kích hoạt thì sau 10 giây, hiện tại là mình đang cài đặt là sau 10 giây thì nó tiếp tục gọi lại và sau đó nhắn tin lại. Đó, thì đó là cách hoạt động của cái bộ này. Thì với bộ này như mình đã nói, nó còn có nhiều ứng dụng khác ngoài cái việc là báo lũ thôi, như cái mạch báo lũ của mình đã làm, hay là làm mạch chống trộm hay báo trộm từ xa, hay là mạch cảnh báo báo cháy qua điện thoại di động, hay rất nhiều các ứng dụng khác thì các bạn có thể làm thêm. Thì chúng ta cũng có thể là làm thêm cái relay ở đây ra nữa để chúng ta có thể điều khiển từ xa. Ví dụ chúng ta gọi điện đến cho cái điện thoại này chúng ta có thể điều khiển từ xa, hoặc là chúng ta kết nối ra các thiết bị chữa cháy từ xa được. Đó là cái ứng dụng của cái mạch này. Thì như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn đầy đủ từ cái bước thiết kế mạch cho đến cái việc lắp ráp hoàn chỉnh một cái mạch cảnh báo thông qua điện thoại di động, sử dụng sim điện thoại di động và module sim 800L. Rồi thì nếu các bạn thấy có điều gì thắc mắc thì các bạn để lại bình luận ở bên dưới video này nhé, và mình sẽ sẵn sàng hỗ trợ cho các bạn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, các bạn nhớ nhấn like, share cũng như là đăng ký kênh của mình. Nếu các bạn chưa đăng ký thì các bạn nhớ đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nhé. Và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. LD Nam chúc các bạn thành công.